Ok các bạn, hôm nay là một case study để chúng ta có thể làm những hình ảnh dạng như thế này. Những hình ảnh này là sự kết hợp của những hình vẽ cũng như là những hình ảnh chụp thực tế để các bạn có thể làm dạng ảnh cuộn á. Bây giờ dạng ảnh cuộn đang là một trong những xu hướng của TikTok và nó đang hút trend rất là cao, nên các bạn có thể làm dạng hình ảnh như thế này để làm ảnh cuộn. Và hôm nay thì mình sẽ chỉ cho các bạn cách làm như thế nào để chúng ta có thể làm được những hình ảnh này. Ngoài cái ứng dụng mà vào việc ảnh cuộn cho TikTok để xây kênh thì các bạn có thể sử dụng cái này để mà làm những cái công cụ giảng dạy nè, hoặc là những cái công cụ truyền thông dành cho công ty của chúng ta, mang đến một sự mới lạ và cũng như là trẻ trung dành cho công ty của chúng ta. Chúng ta sẽ vào công cụ này để mà có thể tạo được những nhân vật. Thì công cụ này, đường link là các bạn có thể vào đường link này, xem đường link này nhé. Chúng ta sẽ đăng nhập vào, các bạn chỉ cần đăng nhập bằng tài khoản Google là được. Sau khi đăng nhập xong thì ở đây chúng ta sẽ có một cái giao diện như thế này và bắt đầu nhấp vào Create Storyboard Sau đó thì mình đặt tên và chọn tỷ lệ về hình ảnh, ví dụ như hình ảnh 16:9 hoặc là 4:3. Chúng ta sẽ qua các tính năng của công cụ này trước, rồi sau đó chúng ta sẽ tạo những hình ảnh nhân vật Đầu tiên là backdrop, là hình nền chúng ta đưa vào đây, giống như hồi nãy như chúng ta tạo thì bạn ở đây bạn có thể chọn hình nền là hình nền trơn, không có gì hết, hoặc là hình nền chúng ta có thể tìm kiếm ở đây, ví dụ như mình tìm kiếm cái từ là kitchen đi, là nhà bếp thì đây nó sẽ có nhiều cái hình nhà bếp và các bạn có thể chọn được các hình nhà bếp nào. Ví dụ như mình chọn hình nhà bếp này đi thì nó sẽ có 4 cái ghế và các bạn có thể cho một số nhân vật ngồi trên đây chẳng hạn, thì bạn có thể sử dụng những hình nền ở trên đây cũng được. Ví dụ như trong phòng gym đi, mình search chữ gym nè thì nó sẽ có các không gian trong phòng gym chẳng hạn, ví dụ như thế này. Thì các bạn có thể cho những nhân vật chạy bộ nè, hoặc là đang tập cử tạ ở đây chẳng hạn. Về frame một frame thì chúng ta có thể chia hình ảnh này thành các ô khác nhau để mà các bạn tạo những câu chuyện liên tục mình có thể add một frame. Đấy, ví dụ như mình tạo 2 cột 2 dòng, 3 cột 2 dòng đi thì nó sẽ có ở đây các vị trí. Ví dụ như ở đây mình sẽ có 4 cái vị trí này thì các bạn có thể tạo những hình ảnh nó nằm ở trong đây, tạo giống như dạng truyện tranh hoặc là những cái câu chuyện mà liên tục các bạn muốn nó nằm ở trên cùng một trang như thế này thì các bạn có thể dùng frame. Ở đây thì mình sẽ không dùng frame, tại vì mình muốn một hình ảnh của mình là nó nằm full hết một frame luôn. Mình sẽ không tạo từng frame để chia ra như thế này. Shape là những phần mà về hình ảnh, ví dụ như bạn có thể chèn vào khá là trực quan. Phần quan trọng nhất trong đây là các phần phía sau này nè. Đầu tiên là nhân vật, thì các bạn có thể tạo một nhân vật mới. Ví dụ như khi mà bạn bấm vào character nè thì bấm vào add a character thì ở đây nhân vật nó sẽ tạo sẵn cho mình một nhân vật như thế này. Các bạn có thể điều chỉnh lại nhân vật này. Ví dụ như đầu tiên các bạn thấy đây là một head nè, là phần đầu nhân vật, thì đầu nhân vật có thể nhìn ở các góc khác nhau. Đấy, các bạn có thể tạo được các góc khác nhau chẳng hạn như thế này. Rồi phía dưới đây thì các phần hairstyle là chúng ta có thể chọn kiểu tóc cho nhân vật. Ví dụ như nam thì thường kiểu tóc như thế này chẳng hạn, còn nữ thì một số kiểu tóc như thế này. Các bạn có thể chọn các kiểu tóc khác nhau. Đương nhiên là khi chúng ta sử dụng bản miễn phí thì cũng sẽ bị giới hạn với các nhân vật nhưng mà mình thấy là các nhân vật đây cũng đã rất là đủ cho các bạn sử dụng rồi. Những icon nào mà có hình vương miện ở trên là các bạn phải upgrade lên tài khoản Pro thì các bạn mới có thể sử dụng được. Tài khoản Pro ở đây để mình nói thêm là nó cũng khá là rẻ thôi, chứ nó cũng không có cao lắm đâu. Ví dụ tài khoản free của chúng ta sẽ sử dụng được khoảng 3 cái story để mà chúng ta tạo hình ảnh. Còn bản Pro thì nó khoảng 10 đô một tháng thôi. 10 đô một tháng thì các bạn có thể tạo không giới hạn luôn. Chi phí này cũng khá là rẻ so với việc mà chúng ta có thể sử dụng để tạo hình ảnh. Một face các bạn có thể chọn các biểu cảm về gương mặt của nhân vật. Ví dụ như đây mình kéo to nhân vật này lên để cho các bạn có thể thấy rõ về cái mục face. Các bạn có thể chọn các biểu cảm của gương mặt của nhân vật chẳng hạn. Tùy vào tình huống câu chuyện nó như thế nào mà chúng ta sẽ chọn. Phần top là phần để mà điều chỉnh ở phần cơ thể của nhân vật. Ví dụ như nhân vật có thể là mặc áo màu đen, áo màu trắng gì đấy đó, hoặc là mặc áo sơ mi. Nó sẽ có một số kiểu như thế này. Phần arm thì chúng ta sẽ điều chỉnh tay của nhân vật ví dụ như tay nhân vật đó. Nhân vật có thể cầm nắm một số vật. Ví dụ như đây nhân vật có thể cầm sẵn laptop này chẳng hạn, hoặc là để laptop lên bàn làm việc này. Nó có một số mẫu để chúng ta có thể sử dụng, cầm sách chẳng hạn.
cũng khá là đa dạng các bạn. Đây là cảnh mà khi nhân vật có thể nấu nướng chẳng hạn nha, hoặc là đẩy xe đẩy đi trong siêu thị. Rất là nhiều cảnh chúng ta có thể sử dụng, và tùy vào cái mức độ sáng tạo chúng ta như thế nào chúng ta có thể làm rất là nhiều ha. Phần LED là phần chân của nhân vật. Ví dụ đây chân của nhân vật thì mình có thể chọn, mình sẽ kéo nhỏ lại một tí để cho các bạn có thể thấy chân nhân vật. Phần chân nhân vật ở đây á, thì chúng ta có thể chọn nhân vật đứng nè, hoặc là kiểu như đang đi, hoặc kiểu dạng ngồi. Thì những cái hình ảnh mà kiểu như khi mà chúng ta cho nhân vật ngồi ăn ở trong bếp á, như cảnh đầu tiên á, thì đương nhiên chúng ta sẽ sử dụng như thế này. Ví dụ như dáng của người cha thì có thể là ngồi như thế này đó, còn dáng của người mẹ thì có thể ngồi như thế này chẳng hạn. Hoặc là khi mà nhân vật ngồi trên cỏ thì sẽ ngồi xếp bằng đó. Nó có rất là nhiều cái kiểu dáng và kiểu cách chúng ta có thể sử dụng ha. Ngoài ra các bạn cũng có thể chọn thêm cho nhân vật có râu quai nón hay không nè đó, hoặc là kiểu có đeo mắt kính hay không chẳng hạn. Đó là cách chúng ta sử dụng để mà tạo những nhân vật ha. Thì phần rớp này các bạn có thể thêm vào đây một số dạng hình ảnh khác nhau. Ví dụ như về emotion, về biểu cảm nhân vật đi chẳng hạn, các bạn có thể thêm hình trái tim rồi chẳng hạn nè. Đó, nó dạng như thế này. Chúng ta có thể điều chỉnh rất là dễ ha. Bạn có thể thêm bàn, thêm ghế vào đây luôn cho nhân vật ngồi chẳng hạn. Thì để mà sắp xếp những cái layer nè, ví dụ như thế này đi, cái ghế nó đang nằm ở trên nhân vật mà bạn muốn cái ghế nằm phía dưới nhân vật thì bạn chỉ cần lít chuột phải vào đây, chọn Send to Back ha. Send to Back thì sẽ đưa cái ghế phía sau thành cái layer phía sau, còn Bring to Front thì sẽ đưa cái layer về phía trước chẳng hạn. WK là để khi mà chúng ta copy nhân vật á, chúng ta tạo một cái nhân vật y chang như vậy. Hoặc Drop là để chúng ta cắt một phần nhỏ, chúng ta bỏ đi. Đó, cái tính năng này thì cũng khá đơn giản giống như trong Word khi mà chúng ta sử dụng thôi. Đấy chẳng hạn, mình sắp xếp như thế này thì đã được một cái dạng kiểu như thế này rồi. Ngoài ra trong đây các bạn cũng có thể chèn được rất là nhiều thứ ha. Ví dụ bàn, ghế, sofa, giường, các kiểu. Rất là nhiều thứ các bạn. Tùy vào cái mức độ sáng tạo chúng ta như thế nào và chúng ta có thể tạo được những hình ảnh như thế nào. Phần tiếp theo là phần speak, tức là chúng ta có thể chèn những bong bóng thoại cho nhân vật này để chúng ta có thể đưa nhân vật này nói chuyện ngay trực tiếp trong đây luôn. Ví dụ bong bóng thoại các bạn có thể chèn như thế này đó, các bạn có thể kéo dài lớn nhỏ gì đấy tùy thuộc vào chúng ta sử dụng thôi, và chúng ta có thể gõ trực tiếp. Các bạn có thể gõ tiếng Việt, tiếng Anh gì đấy tùy các bạn sử dụng thôi. Khi mà chúng ta sử dụng thì chúng ta cũng có thể chỉnh phông các chữ, ví dụ như là màu sắc này, hoặc là kiểu như màu nền, hoặc là màu chữ như thế nào, tùy vào chúng ta sử dụng ha. Nó rất là nhiều thứ. Chọn phông chẳng hạn. Phần text là để chúng ta thêm một cái phần textbook vào đây để chúng ta có thể thêm cái lời dẫn chuyện, câu chuyện chẳng hạn. Thì các bạn có thể thêm những cái lời dẫn chuyện ở đây. Hình ảnh ở đây chúng ta có thể upload thêm để mà nhân vật này có thể tương tác với hình ảnh của các bạn. Ví dụ như các bạn bán về sách tô màu cho trẻ em đi, hoặc là những sản phẩm ví dụ như nước uống đóng lon đi, thì các bạn có thể tạo nhân vật và cho nhân vật này cầm những sản phẩm của chúng ta, hoặc là tương tác với những sản phẩm của chúng ta. Ví dụ như sản xuất những quả bóng để mà dành cho đá bóng đi, thì các bạn có thể tạo những nhân vật và cho những nhân vật đó đang đá bóng với cái trái bóng của các bạn, với logo của các bạn chẳng hạn. Thì đó là một trong những cách chúng ta có thể tạo những hình ảnh truyền thông và marketing sử dụng nó khá độc đáo và mang lại cái sự tươi mới cho cái nhãn hiệu của chúng ta. Ở đây các bạn cũng có thể search thử những hình ảnh mà các bạn cần, ví dụ như cửa hàng đấy, khá là nhiều hình ảnh ha. Đó là một số tính năng cơ bản của bên Storytime này. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu làm về case study của chúng ta. Case study của chúng ta sẽ gồm có 5 hình ảnh. Thì bắt đầu chúng ta sẽ làm ha. Đầu tiên á, mình sẽ làm hình ảnh đầu tiên là mình sẽ upload hình ảnh của mình lên trước. Thì các bạn bấm vào upload background image ha, và mình sẽ upload những hình ảnh của mình lên. Đây là hình ảnh của mình đã tạo trong Midjourney. Bây giờ mình sẽ tạo hình của người cha ngồi đây, người con ngồi đây và người mẹ thì đang đứng ở trong bếp chẳng hạn. Tạo vào một nhân vật nè, các bạn add character vào đây ha. Rồi, ví dụ như mình sẽ tạo hình người cha trước đi. Mỗi thành phần thì bạn đều có thể chọn ở trong đây. Đó, ví dụ như hình người cha mình sẽ tạo ở đây ha, và mình sẽ tạo tiếp hình ảnh của người con. Để mà tạo hình người con nhanh á, thì các bạn có thể nhấp vào hình người cha như thế này nè, các bạn WK ra. Đây thì sẽ có 2 nhân vật ha, và chúng ta có thể xoay nhân vật lại như thế này. Đó, người con thì nó sẽ nhỏ lại một tí đúng không?
Rồi chúng ta sẽ điều chỉnh lại một số nét chi tiết cho nhân vật người con này. Ví dụ như người con này sẽ có cái gương mặt như thế nào, kiểu tóc như thế nào chẳng hạn. Mình đã vẽ các nhân vật tương tự như thế này. Thì bây giờ chúng ta sẽ thêm các bong bóng thoại để đưa vào đây những lời thoại của nhân vật. Mình sẽ tạo một cái lời thoại cho nhân vật này kiểu như thế này, pass lời thoại vào. Chúng ta có thể chỉnh phông lại cho nó phù hợp. Chọn bong bóng thoại. Ở đây thì khá là ít phông để chúng ta có thể sử dụng được tiếng Việt, còn tiếng Anh thì rất là nhiều ha. Ok, như vậy là đã xong cảnh thứ nhất. Sau khi mà chúng ta xong cảnh thứ nhất thì chúng ta có thể download cảnh này về. Và ở đây các bạn có thể chọn về độ phân giải của hình ảnh 1x, tức là 100%. Hình ảnh như thế nào thì chúng ta download về như vậy. Còn hoặc nếu các bạn cần hình ảnh lớn hơn thì các bạn có thể chọn về 2x ha. Ở bên này thì chúng ta có thể chọn định dạng là PNG hay là JPEG, download về. Đây là hình ảnh chúng ta sẽ có. Ok, chúng ta sẽ tiếp tục với cảnh thứ hai. Sau khi tạo xong những nhân vật và biểu cảm nhân vật này thì mình sẽ crop lại nhân vật này một tí để cho cảm giác là nhân vật ngồi phía sau chiếc xe. Tại vì ở phía trước thì sẽ có một cái ghế phía trước và nó sẽ che đi một phần của nhân vật. Thì như thế này thì nó sẽ hợp lý hơn. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục đưa cái bong bóng thoại của nhân vật vào. Đó thì chúng ta đã được cảnh thứ hai và chúng ta có thể download về ha. Rồi tiếp tục như vậy chúng ta sẽ tạo cảnh thứ ba. Ở đây khi mà mình search thử con diều để mà cho cậu con trai này cầm thì nó ra khá là nhiều con diều. Nhưng mà đa phần thì nó đều là phiên bản premium hết. Nếu mà các bạn có bản Pro thì bạn có thể sử dụng này dễ dàng ha. Và nếu mình không có bản Pro thì mình sẽ sử dụng theo cách khác. Ở đây theo kịch bản người bố và người con sẽ thả diều, còn người mẹ thì sẽ nấu ăn. Nhưng mà mình thấy người mẹ nấu ăn nhiều quá rồi. Ở cảnh 1 người mẹ cũng nấu ăn, mà cảnh này qua đây thì người mẹ cũng nấu ăn, nên mình không muốn người mẹ nấu ăn nhiều quá vậy. Thì người mẹ ở đây mình sẽ cho người mẹ đang chụp hình ha, đang chụp hình hai bố con đang chơi. Bây giờ mình đã có cảnh thứ ba, mình download về. Chúng ta sẽ cho cả ba nhân vật này ngồi trên đây để ăn ha. Đây, người mẹ sẽ ngồi ở trong đây đi. Khi mà các bạn bấm vào cái dấu này thì nó sẽ đưa nhân vật đối xứng qua kiểu như thế này. Đó, nhân vật sẽ đối xứng qua. Khi các bạn tạo mà nhân vật bị đứt một đoạn thì các bạn cứ bấm vào nút crop, sau đó chúng ta sẽ kéo ra ha. Ok, chúng ta đã có cảnh 4, chúng ta download về. Mình sẽ cho cả ba nhân vật ngồi chung một chỗ ha. Ok các bạn, chúng ta xong hình thứ 5, bây giờ chúng ta download về. Như vậy là chúng ta đã sử dụng công cụ Storytile này để mà tạo được các tấm hình để làm ảnh cuộn, hoặc là tạo những hình ảnh liên quan đến giáo dục, hoặc là để giới thiệu các sản phẩm của các bạn. Khi các bạn sử dụng thì các bạn cũng có thể sử dụng một số case study như thế này để mà làm được những sản phẩm. Ví dụ như chúng ta có thể truyền thông về sản phẩm hai nhân vật đang ngồi nói chuyện với nhau chẳng hạn, dành cho những nhân vật đó ở trong những phòng tập gym chẳng hạn, để chúng ta có thể quảng bá về phòng gym của chúng ta. Hoặc các bạn cũng có thể tạo theo kiểu nấu ăn để mà chúng ta cung cấp về công thức nấu ăn, hoặc là làm những hình ảnh, những bài viết để phục vụ cho nhà hàng hoặc là quán ăn của chúng ta. Thì ở đây các bạn có thể làm ví dụ như một người đang nấu ăn nè, và những cái công cụ, công thức nấu ăn chẳng hạn, thì các bạn có thể truyền tải cách làm một món ăn hoặc là công thức nấu ăn thông qua những hình ảnh như thế này, thì nó sẽ bớt khô khan và nó cũng tạo ra được hiệu ứng khá là tốt. Đấy, các bạn có thể sử dụng để mà tạo những hình ảnh như thế này, hoặc các bạn có thể sử dụng như thế này để mà chúng ta giới thiệu về app đặt hàng món ăn của chúng ta, hoặc là menu món ăn, menu về nhà hàng chẳng hạn. Chúng ta có thể sử dụng rất là nhiều thứ, tùy thuộc vào cách chúng ta sử dụng như thế nào và tư duy chúng ta sử dụng công cụ này như thế nào thôi. Chứ về cái việc mà sử dụng chúng ta có thể sử dụng rất là nhiều thứ dựa vào công cụ này ha. Hy vọng là case study này sẽ phù hợp với các bạn để các bạn có thể sử dụng nó phục vụ về công việc chúng ta tốt hơn. Nếu như anh chị thấy hay thì có thể cho mình một like, một subscribe video này nhé. Nhân tiện thì Tuấn cũng có khóa e-learning để chia sẻ về các AI chatbot hình ảnh, video và cách sử dụng chúng, kết hợp chúng như thế nào để tạo ra những cái thành phẩm độc đáo. Nếu anh chị quan tâm về khóa e-learning này thì có thể xem đường link Tuấn để dưới video nhé. Cảm ơn anh chị đã xem video và hẹn gặp lại.